Tôi tên là Lâm An Kỳ, một phóng viên người Trung Quốc. Tôi đã làm nghề này gần 10 năm, từng đặt chân đến không ít quốc gia, tham dự rất nhiều sự kiện lớn nhỏ trên thế giới. Từ những lễ hội hoành tráng ở châu Âu đến những buổi diễu binh trang nghiêm tại quê hương tôi. Nghề nghiệp khiến tôi quen với việc quan sát, ghi lại rồi tường thuật lại cho hàng triệu người đọc. Trước khi đặt chân tới Việt Nam, tôi thú thật rằng mình có phần chủ quan. Tôi từng nghe nhiều điều không mấy tốt đẹp về đất nước này, rằng kinh tế còn kém phát triển, cơ sở hạ tầng còn lạc hậu, và những sự kiện quốc gia thì chắc chắn sẽ không thể hoành tráng bằng những gì tôi từng chứng kiến ở quê hương mình. Trong đầu tôi khi ấy, Việt Nam chỉ hiện lên như một đất nước nhỏ bé, yên bình nhưng không có gì quá nổi bật. Tôi tò mò, nhưng cái tò mò đó đi kèm với sự tự tin rằng lần công tác này cũng sẽ giống như bao chuyến đi khác, ghi hình vài khoảnh khắc, viết một bài báo trung lập rồi trở về. Tôi nào ngờ, tất cả những suy nghĩ ấy sắp bị thử thách và đảo lộn hoàn toàn. Chuyến đi lần này trùng với một dấu mốc đặc biệt, kỷ niệm 80 năm ngày Quốc khánh của Việt Nam, mùng 2 tháng 9. Tôi biết ngày này có ý nghĩa thiêng liêng đối với người dân nơi đây, bởi chính tại quảng trường Ba Đình, năm 1945, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã đọc bản tuyên ngôn độc lập, khai sinh ra nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa. Tôi không phải là người am hiểu sâu về lịch sử Việt Nam, nhưng những thông tin ít ỏi tôi tìm được trước chuyến đi cũng khiến tôi phần nào cảm nhận được tầm quan trọng của buổi lễ. 80 năm, một con số gợi ra bao nhiêu thăng trầm, chiến tranh và cả những bước tiến thần kỳ mà dân tộc này đã đi qua. Trong đầu tôi, quảng trường Ba Đình không chỉ là một địa điểm mà là một chứng nhân lịch sử, nơi từng chứng kiến giây phút khai sinh của một đất nước. Tôi từng nghĩ mình đã quen với những sự kiện lớn, từng nghĩ chẳng điều gì có thể khiến mình phải kinh ngạc thêm nữa. Nhưng sự thật lại khác. Ngay từ khoảnh khắc tôi đặt chân xuống Hà Nội, từng chi tiết nhỏ trên đường phố, từng ánh mắt của người dân, cho tới không khí rực đỏ tràn ngập khắp nơi, tất cả đều khiến trái tim tôi rung động. Và lúc ấy, tôi chỉ có thể thừa nhận một điều giản dị, tôi đã sai. Sai về cách nhìn của mình, sai về những định kiến đã bám rễ quá lâu. Việt Nam mà tôi sắp được chứng kiến, không hề giống với những gì tôi từng tưởng tượng. Chuyến bay từ Bắc Kinh sang Hà Nội không quá dài, chỉ vài tiếng đồng hồ. Tôi chọn một chỗ ngồi cạnh cửa sổ. Chiếc máy bay dần lao vào mây trắng, bỏ lại phía sau thành phố quen thuộc của tôi. Tôi mở máy ảnh ra, đặt trên đùi như một thói quen, nhưng tâm trí lại hướng về phía khung cửa sổ tròn nhỏ trước mặt. Khi phi công thông báo sắp hạ cánh, tôi nghiêng người, ép má sát vào lớp kính lạnh để nhìn xuống phía dưới. Bên dưới là những mảng xanh mướt hiện ra xen kẽ cùng những mái nhà đỏ tươi. Con sông uốn lượn như một dải lụa mềm, ánh mặt trời chiếu xuống khiến mặt nước lấp lánh như dát bạc. Cảnh tượng ấy khác hẳn với những đại đô thị đông đúc, chằng chịt cao ốc mà tôi đã quen thuộc. Tôi thấy một thành phố trải dài, nhưng không ồn ào. Những khu phố như đang thở chậm rãi, nhẹ nhàng. Tôi có cảm giác như mình sắp bước vào một nơi vừa bình dị, vừa chất chứa nhiều điều mà tôi chưa từng trải qua. Trong khoảnh khắc ấy, tôi không còn vội vàng ghi chép hay bấm máy ảnh nữa, mà chỉ lặng im nhìn xuống, để trái tim mình tự khắc ghi lại những hình ảnh đầu tiên về Hà Nội. Khi máy bay bắt đầu hạ độ cao, tôi cảm nhận rõ nhịp tim mình đập nhanh hơn. Một chút hồi hộp len vào, dù tôi vẫn cố giữ vẻ bình thản như thường lệ. Tôi tự nhủ, có lẽ cũng giống như bao chuyến đi trước thôi. Một lễ kỷ niệm, một buổi diễu binh, vài bài phát biểu, rồi kết thúc. Không có gì quá đặc biệt. Trong đầu tôi, hình ảnh các sự kiện quốc gia ở nhiều nơi từng in đậm, khán đài lộng lẫy, những cuộc diễu hành hoành tráng, đám đông cờ hoa, tất cả quá quen thuộc đến mức đôi khi tôi còn thấy nhạt nhòa. Chính vì vậy, tôi nghĩ, dù Việt Nam có tổ chức long trọng thế nào, chắc cũng chỉ dừng ở mức quen mắt. Thế nhưng, ngay trong cái hồi hộp ấy, tôi lại cảm thấy một thứ gì đó khó tả. Không phải là sự căng thẳng của công việc, mà là sự chờ đợi mơ hồ, như thể bên dưới kia có một điều bất ngờ đang đợi tôi. Tôi khẽ mỉm cười, vừa trấn an bản thân, vừa thấy mình thật lạ lùng. Tôi vẫn là phóng viên, nhưng lại có chút mong chờ như một du khách lần đầu đến thăm một vùng đất xa lạ. Và tôi không hề biết rằng, chính cái hồi hộp thoáng qua ấy sẽ trở thành dấu hiệu đầu tiên cho một hành trình thay đổi mọi định kiến trong tôi. Trong lúc máy bay lướt nhẹ qua tầng mây, tôi bất giác nhớ lại những lần công tác trước đây. Ở Bắc Kinh, tôi từng đưa tin về những cuộc diễu binh quy mô khổng lồ, hàng chục ngàn binh sĩ diễu hành trong sự hùng vĩ, đồng bộ đến hoàn hảo.
Ở Pháp, tôi đã chứng kiến những khối xe bọc thép nặng nề lăn bánh trên quảng trường Concord, khiến mặt đất cũng rung chuyển. Còn ở Washington, những lễ kỷ niệm quốc gia lại khoác lên mình vẻ trang trọng khác biệt, ngập tràn trong những biểu tượng quyền lực và sự tự hào dân tộc. Những hình ảnh đó đã trở thành thước đo trong đầu tôi, khiến tôi mặc nhiên tin rằng Việt Nam sẽ không thể đem lại cảm giác tương tự. Tôi nghĩ, dù có long trọng đến đâu, một quốc gia nhỏ bé như Việt Nam chắc cũng chỉ dừng ở mức vừa đủ, chứ khó lòng gây ấn tượng mạnh. Ý nghĩ ấy khiến tôi vô thức dự đoán trước chuyến đi này sẽ không có nhiều bất ngờ. Thậm chí, tôi còn mường tượng rằng mình sẽ nhanh chóng hoàn thành bài viết với vài dòng nhận xét quen thuộc. Nhưng sâu trong lòng, tôi cũng thoáng nhận ra, không phải lúc nào lịch sử hay cảm xúc cũng được đo bằng quy mô hay sự phô trương. Dù vậy, tôi vẫn chưa hề biết chính Việt Nam sẽ dạy cho tôi một bài học lớn về điều đó. Khi máy bay dần hạ thấp, cảnh vật bên dưới trở nên rõ ràng hơn. Quầng sáng vàng rực lan tỏa từ phía chân trời, ánh nắng ban mai trải dài trên những dãy phố và mái nhà đỏ tươi. Từ trên cao, tôi thấy thành phố như đang bừng tỉnh, từng tia sáng lấp lánh soi chiếu xuống những con đường thẳng tắp, xen lẫn những hàng cây xanh mướt. Trong khoảnh khắc tĩnh lặng đó, tôi bất ngờ nghe thấy một âm thanh quen thuộc mà lại lạ lẫm, tiếng loa phát thanh vang lên từ đâu đó bên dưới. Âm thanh ấy không to, nhưng lan đi trong không gian buổi sớm, nhịp nhàng và dứt khoát. Giọng nói đều đặn, xen lẫn tiếng nhạc rộn ràng, như lời nhắc nhở một ngày trọng đại sắp bắt đầu. Tôi khẽ nghiêng đầu, dõi theo những giai điệu mờ xa vọng lên từ mặt đất, lòng bỗng dấy lên một cảm giác khó tả. Có điều gì đó đang chờ đợi tôi, vượt ngoài sự tính toán khô khan của một phóng viên. Cảnh mặt trời đang lên, xen lẫn với âm thanh dường như vọng từ quá khứ lẫn hiện tại, như một tín hiệu báo trước, chuyến đi này sẽ không hề giống với bất kỳ hành trình nào tôi từng trải qua. Máy bay hạ cánh an toàn, tôi làm thủ tục nhanh chóng rồi kéo vali ra ngoài. Trời Hà Nội sáng hôm ấy trong trẻo, không khí mát mẻ hơn tôi tưởng. Tôi gọi một chiếc taxi, dự định đi thẳng vào trung tâm để kịp quan sát trước khi buổi lễ bắt đầu. Chiếc xe bon bon chạy được một quãng thì bắt đầu chậm lại. Tài xế quay sang, vừa cười vừa nói với tôi bằng tiếng Anh lơ lớ rằng nhiều tuyến đường vào quảng trường Ba Đình đã bị chặn. Xe cộ không thể vào gần, ai muốn đến đều phải xuống xe và đi bộ. Tôi thoáng ngạc nhiên, nhưng rồi cũng chấp nhận, trả tiền xe, khoác ba lô và cầm theo máy ảnh bước xuống. Tôi kéo vali đi bộ cùng dòng người. Hai bên đường, từng chốt chặn dựng lên gọn gàng, cảnh sát và lực lượng an ninh đứng hướng dẫn. Không khí xung quanh khác hẳn một buổi sáng bình thường, từng dòng người đang hối hả đổ về một hướng. Tôi nghe thấy tiếng cười nói rộn ràng, xen lẫn tiếng cờ bay phần phật trong gió. Cảm giác ban đầu giống như đang tham gia vào một lễ hội đường phố, nhưng trong ánh mắt mọi người có cái gì đó còn lớn lao hơn, sự háo hức chờ đợi một khoảnh khắc trọng đại. Tôi bắt đầu cảm thấy mình không chỉ là một phóng viên quan sát, mà như đang bị cuốn theo nhịp bước của cả thành phố. Càng đi sâu vào bên trong, tôi càng nhận ra bầu không khí hôm ấy có điều gì rất khác. Những con phố mà tôi đi qua vốn dĩ chỉ là đường bình thường, nay bỗng trở thành những dòng chảy người nối dài bất tận. Tôi bắt gặp nhiều xe máy dựng sát lề, mỗi chiếc đều gắn một lá cờ đỏ sao vàng nhỏ phấp phới. Có gia đình chở nhau trên xe, không đi tiếp được nữa thì gửi xe lại rồi cùng nhau đi bộ. Những chiếc áo trắng, áo sơ mi giản dị xen lẫn áo dài truyền thống đủ màu sắc, tạo thành một bức tranh vừa hiện đại vừa đậm chất Việt Nam. Điều khiến tôi thấy bất thường là không chỉ có thanh niên trẻ tuổi hăng hái, mà cả những cụ già tóc bạc, chống gậy cũng hòa chung nhịp bước. Trẻ nhỏ thì ríu rít chạy theo cha mẹ, tay vẫy cờ liên tục. Không ai tỏ ra mệt mỏi hay than phiền vì phải đi bộ xa, ngược lại, khuôn mặt họ rạng rỡ, ánh mắt sáng bừng. Tiếng nói cười vang lên khắp nơi. Tôi nghe được cả tiếng những nhóm bạn trẻ hát vang một khúc ca yêu nước, khiến con đường vốn chật hẹp bỗng trở thành một khán đài ngẫu hứng. Tôi chợt nghĩ, đây đâu còn là cảnh chen chúc để tìm chỗ đứng, mà giống như cả một cuộc hành trình chung, ai cũng hướng về một điểm đến duy nhất. Từng bước chân, từng ánh mắt, tất cả đều gợi cho tôi một cảm giác khó tả, có cái gì đó rất thiêng liêng đang diễn ra, và tôi, một người ngoài cuộc, cũng bắt đầu thấy mình bị cuốn vào, không thể tách rời. Càng đi sâu về phía trung tâm, tôi càng thấy khung cảnh trở nên dày đặc. Dòng người trước mắt tôi không còn là từng nhóm nhỏ, mà đã biến thành một biển người khổng lồ. Họ chen vai sát cánh, nhưng không hề xô đẩy, mà dường như cùng bước theo một nhịp chung.
như những con sóng dồn dập chảy về một bến bờ duy nhất, quảng trường Ba Đình. Tôi nhìn sang vỉa hè và sững lại. Nhiều người trải chiếu, nằm ngủ ngay từ đêm qua để giữ chỗ. Có cụ già chống gậy, gương mặt đã hằn nhiều nếp nhăn, nhưng vẫn ngồi nghiêm trang, ánh mắt hướng về quảng trường phía xa với vẻ kiên nhẫn lạ thường. Tôi thấy những em nhỏ gối đầu trên vai mẹ, vẫn còn ngái ngủ, nhưng bàn tay nhỏ xíu vẫn nắm chặt lá cờ bé xíu. Một khung cảnh khiến tôi không thể nào quên là hình ảnh một đôi vợ chồng trẻ, ôm con nhỏ, cả ba cùng ngồi bên lề đường. Đứa bé khoảng 3-4 tuổi thôi, nhưng vẫn cười toe toét khi thấy tôi lạ lẫm đi ngang qua. Họ vẫy tay chào, nụ cười hồn hậu ấy khiến tim tôi như mềm lại. Tôi thoáng lùi lại vài bước, ngước nhìn toàn cảnh. Trên đầu, những lá cờ đỏ tung bay, dưới chân, hàng vạn con người đang kiên nhẫn chờ đợi. Không khí ấy khiến tôi có cảm giác mình đang chứng kiến một cuộc hẹn thiêng liêng mà cả dân tộc đã hẹn từ rất lâu, ai cũng muốn hiện diện để tự tay lưu giữ một khoảnh khắc đặc biệt của lịch sử. Tôi cứ thế bước đi giữa biển người, và trong lòng bắt đầu dấy lên một cảm giác lạ lùng. Ban đầu là sự ngạc nhiên, rồi nhanh chóng chuyển thành bối rối. Tôi tự hỏi, tại sao họ lại có thể dành nhiều thời gian và công sức đến như vậy chỉ để tham dự một buổi lễ? Chúng ta đang sống trong năm 2025, thời đại mà con người thường bận rộn với công việc, với những tiện nghi cá nhân, với mạng xã hội và điện thoại thông minh. Thế nhưng, ở đây, tôi đang chứng kiến hàng vạn con người sẵn sàng bỏ lại tất cả để cùng nhau đứng dưới nắng, chờ đợi hàng giờ liền, chỉ để nhìn thấy một đoàn diễu binh đi qua, chỉ để được cất cao tiếng hát quốc ca. Trong tôi vang lên hàng loạt câu hỏi, họ lấy đâu ra sức mạnh để gắn bó với quốc gia của mình đến vậy? Điều gì đã khiến những thế hệ khác nhau, từ cụ già đến em nhỏ, đồng lòng như thế? Tôi cố tìm một lý do hợp lý, nhưng rồi chỉ thấy mình càng rơi vào sự bối rối. Tôi nhận ra rằng, có những giá trị không thể đo đếm bằng thước đo hiện đại, cũng không thể giải thích đơn giản bằng lý trí. Và ngay giây phút ấy, giữa dòng người đông đúc, tôi chợt thấy trong lòng mình trỗi dậy một sự tò mò mạnh mẽ. Liệu tôi sắp chứng kiến một điều gì đó vượt ngoài tất cả những gì tôi từng trải qua trong nghề phóng viên? Đứng giữa dòng người đang dồn về quảng trường Ba Đình, tôi bỗng nhớ lại những lần tác nghiệp trước đây ở nước ngoài. Ở Trung Quốc, tôi từng chứng kiến những buổi diễu binh quy mô lớn, được tổ chức với sự tính toán hoàn hảo đến từng chi tiết. Mọi thứ đều tráng lệ, hoành tráng, nhưng lại có cảm giác xa cách. Người dân đến xem, nhưng thường đứng tách biệt, chỉ quan sát từ phía xa, ít có sự hòa nhập. Ở châu Âu, tôi từng dự những lễ hội văn hóa náo nhiệt, nhưng sự háo hức chủ yếu xoay quanh niềm vui giải trí, những cuộc vui cộng đồng. Ở Mỹ, các buổi diễu hành ngày Quốc khánh rực rỡ sắc màu, nhưng nhiều người tham dự lại coi đó như dịp nghỉ ngơi, dạo chơi hơn là một sự kiện thiêng liêng. Thế nhưng, ở Hà Nội hôm ấy, tôi thấy một điều hoàn toàn khác. Người dân không chỉ đến để xem, mà họ đến để sống trong bầu không khí này. Tôi thấy trong ánh mắt họ một niềm tin chân thành, một sự gắn kết sâu sắc với điều đang diễn ra. Những cái vẫy cờ, những tiếng hát, những gương mặt rạng rỡ, tất cả đều toát lên sự tự hào không thể giả vờ. Tôi đứng đó, giữa biển người, chợt thừa nhận với chính mình, tôi chưa từng thấy cảnh này ở bất cứ đâu. Không phải vì quy mô, không phải vì sự hoành tráng, mà bởi sự chân thực, sự nồng nhiệt và niềm tin mà tôi cảm nhận rõ rệt từ từng con người quanh mình. Đó chính là điều khiến Việt Nam trong khoảnh khắc ấy trở nên đặc biệt hơn tất cả. Con đường dẫn về phía quảng trường Ba Đình dần hiện ra trước mắt tôi. Không khí lúc này đã khác hẳn so với khi tôi vừa bước ra khỏi sân bay. Ở đây, từng mét đường như được phủ kín bởi những sắc màu rực rỡ của cờ hoa, của quần áo và cả những nụ cười. Hai bên vỉa hè, những hàng cây xanh đứng im lặng như chứng nhân cho một ngày đặc biệt. Dưới tán cây, người dân tụ tập thành từng nhóm nhỏ. Có nhóm gia đình ngồi cùng nhau, trải sẵn tấm bạt, vừa ăn nhẹ vừa trò chuyện. Có nhóm thanh niên hăng hái, mang theo trống nhỏ, vừa đi vừa gõ những nhịp rộn ràng, khiến không khí trở nên sôi động. Tôi còn nhìn thấy những cụ bà mặc áo dài truyền thống, đôi tay gầy guộc cầm chặt lá cờ, ánh mắt rạng rỡ như đang sống lại những ký ức xa xưa. Tôi bước chậm lại, cố gắng quan sát thật kỹ từng khoảnh khắc, không ai có vẻ mệt mỏi hay khó chịu. Thay vào đó, tôi thấy sự bình thản, sự kiên nhẫn và cả niềm háo hức. Mỗi người đều như đang chuẩn bị cho một giây phút thiêng liêng mà họ đã mong đợi từ lâu. Dọc theo con đường, thỉnh thoảng lại vang lên tiếng loa phát thanh, thông báo nhịp nhàng về thời gian và lịch trình của buổi lễ. Mỗi lần như vậy, đám đông lại rộ lên tiếng bàn tán nho nhỏ.
rồi ngay lập tức hòa vào tiếng cười, tiếng gọi nhau ý ới. Cả tạo thành một bản giao hưởng đời thường, vừa ồn ào, vừa thân thương, vừa khiến trái tim tôi xao động. Tôi không còn cảm thấy mình đang đi giữa một thành phố xa lạ. Ngược lại, có cái gì đó rất gần gũi, rất dễ chạm đến trái tim. Một thứ không khí vừa náo nhiệt, vừa ấm áp, khiến từng bước chân của tôi như được thôi thúc tiến nhanh hơn, để kịp chạm vào khoảnh khắc quan trọng đang chờ ở phía trước. Khi tôi tiến gần hơn đến khu vực trung tâm, khung cảnh trở nên sôi động một cách khác thường. Tôi bắt gặp những tốp bộ đội hành quân ngang qua, bước chân chắc nịch, gương mặt sáng rỡ. Điều khiến tôi bất ngờ là khoảng cách giữa họ và người dân gần như không tồn tại. Thay vì giữ vẻ nghiêm nghị, lạnh lùng như tôi từng thấy ở nhiều nơi khác, những người lính trẻ nơi đây lại mỉm cười thân thiện. Họ giơ tay chào từng cụ già, từng em nhỏ đứng ven đường. Đáp lại, người dân cũng không ngần ngại chìa tay ra bắt chặt lấy, có người còn ghé sát vai, trao nhau cái ôm ngắn ngủi nhưng đầy ấm áp. Tôi thấy những cụ ông tóc bạc phơ, tay run run nhưng vẫn cố gắng đưa cao lá cờ nhỏ để vẫy chào. Tôi thấy những em nhỏ được cha mẹ bế trên vai, đôi mắt long lanh khi được một người lính đưa tay xoa đầu. Những cái bắt tay ấy, những cái vẫy cờ ấy không hề gượng ép mà tự nhiên như hơi thở, như một sự thân tình có sẵn từ lâu. Tiếng cười vang lên khắp nơi. Tôi nhớ mãi khoảnh khắc một nhóm thanh niên hô to Việt Nam muôn năm, và những người lính quay lại cũng hô đáp lời, giọng dõng dạc vang vọng cả một góc phố. Tôi đứng đó lặng im quan sát và chợt thấy khóe mắt mình cay cay. Giữa những cái bắt tay, những nụ cười, những tiếng hô đồng thanh, tôi bỗng hiểu ra, ở đây quân đội không chỉ là lực lượng bảo vệ mà còn là một phần trong nhịp sống của nhân dân. Họ bước đi giữa lòng dân như những người anh, người em trong một gia đình lớn, và chính điều ấy đã làm tôi rung động sâu sắc. Giữa dòng người đông đúc, một khoảnh khắc bất ngờ đã khiến tôi lặng người. Tốp lính trẻ đang bước đều trên con phố nhỏ. Chợt, một cậu lính quay sang, bắt gặp ánh mắt trong veo của một bé gái khoảng chừng 6 tuổi, đang được mẹ bế trên tay. Cậu dừng bước, ban đầu tôi nghĩ đó là sự vô tình, nhưng không, cậu lính mỉm cười, rồi tiến lại gần. Người mẹ có vẻ ngập ngừng, nhưng ngay sau đó gương mặt bà rạng rỡ khi cậu lính cúi xuống, nhẹ nhàng đưa tay chào cô bé. Đứa trẻ cười khúc khích, bàn tay nhỏ xíu vẫy vẫy lá cờ bé con trong niềm hân hoan. Không chỉ dừng ở đó, cậu lính còn đưa ánh mắt ra hiệu cho đồng đội, rồi rút chiếc điện thoại từ túi áo quân phục. Anh chủ động xin phép chụp một bức ảnh kỷ niệm cùng gia đình ấy. Tôi thấy cả ba, người mẹ, người cha và đứa trẻ đứng sát lại gần, nở nụ cười hạnh phúc. Tiếng tách vang lên giữa muôn vàn âm thanh của phố phường, nhưng với tôi, đó là âm thanh đẹp đẽ nhất mà tôi nghe được ngày hôm ấy. Tôi không kìm được, vội giơ máy ảnh lên, ghi lại khoảnh khắc đó. Không phải để làm tư liệu cho bản tin, mà là để giữ riêng cho mình như một minh chứng rằng có những hình ảnh không thể tìm thấy ở bất cứ lễ diễu hành nào khác trên thế giới. Cậu lính trẻ tiếp tục hòa vào đội hình, nhưng nụ cười của anh vẫn còn đọng lại trên gương mặt. Tôi ngắm nhìn gia đình nhỏ ấy, thấy họ vẫn đứng lặng, nhìn theo bóng áo xanh đang dần khuất. Trong ánh mắt họ, tôi nhận ra niềm tin, sự tự hào và cả một tình cảm khó gọi tên. Đó là khoảnh khắc mà tôi biết trái tim mình đã thực sự rung động. Tôi lặng lẽ đứng yên sau khi chứng kiến khoảnh khắc ấy, như thể thời gian bỗng chậm lại. Mọi âm thanh ồn ào của đám đông dường như lùi xa, chỉ còn đọng lại dư âm của nụ cười, ánh mắt và sự gắn kết kỳ lạ giữa những con người xa lạ. Tôi để ý từng chi tiết nhỏ, bàn tay bé xíu của cô bé vẫn cầm chặt lá cờ, khẽ đung đưa trong gió, gương mặt người mẹ ánh lên niềm tự hào, đôi mắt như muốn nói, chúng ta đang sống trong một ngày không thể nào quên, còn người cha thì siết chặt vai vợ con, như muốn giữ trọn khoảnh khắc hạnh phúc ấy cho gia đình mình. Ở phía bên kia, những người lính vẫn bước đều, nhưng kể từ lúc đó, tôi không còn nhìn họ như những khối hình nghiêm nghị nữa. Trong mắt tôi, họ trở thành những con người rất thật, có nụ cười, có sự quan tâm và có cả một trái tim đang cùng đập với nhân dân. Không khí xung quanh bỗng trở nên ấm áp đến lạ. Tôi cảm giác như mình không còn là một phóng viên quan sát từ bên ngoài, mà đang hòa vào mạch sống nơi đây. Mỗi nụ cười tôi nhìn thấy, mỗi ánh mắt tôi chạm phải, đều mang trong nó một sức mạnh kỳ diệu, sức mạnh của sự đồng lòng, của niềm tin và tình thương. Tôi nhắm mắt trong giây lát để hít một hơi thật sâu. Cái mùi của phố phường Hà Nội sáng hôm ấy, mùi cờ vải mới, mùi hoa ven đường và cả mùi bụi nhẹ trong nắng bỗng trở thành thứ hương vị khó quên.
Và khi mở mắt ra, tôi biết rằng tôi vừa chứng kiến một khoảnh khắc sẽ còn theo mình rất lâu sau này. Khoảnh khắc ấy khiến tôi gần như quên mất mình đang tác nghiệp. Tôi không còn nghĩ về bài báo, về những bức hình sẽ được đăng, mà chỉ thấy một cảm xúc dâng trào trong lồng ngực. Tôi đã đi nhiều nơi, thấy nhiều cuộc diễu hành, nhưng chưa bao giờ trong đời tôi bắt gặp một sự gần gũi lạ lùng đến vậy. Tôi ngước nhìn những người lính vẫn đang tiến bước, và rồi lại quay sang nhìn dòng người dân chen nhau bên lề đường. Không có sự cách biệt, không có khoảng xa, chỉ có sự kết nối. Tự như họ không phải hai lực lượng riêng rẽ, mà là những mảnh ghép cùng tạo nên một bức tranh hoàn chỉnh. Một cụ bà đứng ngay gần tôi, giọng run run nhưng vẫn vang lên khi bà cất lời cổ vũ. Người lính gần đó quay lại, gật đầu đáp lễ. Khoảnh khắc giản dị ấy khiến cổ họng tôi nghẹn lại. Tôi nghe tim mình thầm thốt lên, quân đội và nhân dân, như một. Tôi bất giác siết chặt chiếc máy ảnh trên tay, nhưng lần này không để chụp, mà như muốn nắm giữ cảm giác ấy cho riêng mình. Tôi thấy nước mắt ứa ra nơi khóe mắt, vội đưa tay lau đi, sợ người khác nhìn thấy. Nhưng không, chẳng ai để ý đến tôi cả, bởi tất cả đều đang hòa mình trong dòng chảy chung, nơi mà niềm tự hào và tình yêu nước lan tỏa từ người này sang người khác, không ranh giới, không phân biệt. Và chính tại giây phút ấy, tôi hiểu ra rằng Việt Nam có một thứ sức mạnh vô hình mà không một cuộc duyệt binh hoành tráng nào tôi từng thấy có thể sánh được. Đó là sức mạnh của sự đoàn kết, nơi quân và dân thật sự là một khối không thể tách rời. Cuối cùng, tôi cũng đặt chân đến quảng trường Ba Đình. Không gian nơi đây khiến tôi lập tức sững lại. Trước mắt tôi là một quảng trường rộng lớn, được bao quanh bởi những hàng cây xanh ngay ngắn, và ở chính giữa, lá cờ đỏ sao vàng khổng lồ tung bay trong gió sớm. Khung cảnh ấy mang một vẻ trang nghiêm đến mức tôi bất giác thấy mình cần phải bước đi chậm lại. Dù vẫn còn ồn ào, nhưng sự ồn ào này khác hẳn tiếng cười nói trên đường phố. Nó giống như một làn sóng mạnh mẽ, nhưng có trật tự, nơi hàng vạn con người cùng hòa chung trong một nhịp thở. Người dân đứng kín cả quảng trường. Từ xa nhìn lại, tôi thấy biển người ấy không hề hỗn loạn, mà ngược lại, có sự đồng điệu khó giải thích. Họ cầm trên tay những lá cờ nhỏ, và mỗi khi gió thổi qua, cả rừng cờ ấy đồng loạt tung bay, tạo thành một khung cảnh vừa hùng vĩ vừa xúc động. Tôi bước vài bước, ngước nhìn lá đại kỳ đang bay phấp phới. Ánh nắng buổi sáng chiếu xuống, khiến màu đỏ trở nên rực rỡ hơn, còn ngôi sao vàng ở giữa thì sáng lên như một ngọn lửa. Tôi nghe thấy những tiếng thì thầm xung quanh, có người nhắc nhau đứng thẳng hơn, có người nhắc con nhỏ giữ im lặng, như thể tất cả đều đang chuẩn bị cho một nghi lễ thiêng liêng sắp diễn ra. Đứng giữa hàng vạn con người, tôi cảm nhận rõ ràng rằng nơi đây không còn là một quảng trường thông thường. Nó giống như một trái tim khổng lồ, và từng người dân hiện diện ở đây chính là những mạch máu đang đổ dồn về đó, để cùng nhau tạo nên sức sống cho cả một dân tộc. Đúng 6 giờ 30 phút sáng, tiếng trống rền vang lên. Cả quảng trường như dừng lại trong khoảnh khắc ấy. Mọi người bỗng im phăng phắc, chỉ còn tiếng bước chân đều đặn của đoàn quân đang tiến vào trung tâm. Rồi giây phút quan trọng cũng đến, lá đại kỳ được kéo lên. Ngay khi màu đỏ tươi chạm vào nền trời trong vắt, tiếng nhạc quốc ca ngân vang. Bất chấp cái nắng bắt đầu gay gắt, hàng vạn người như đã hẹn từ trước, cùng lúc giơ cao lá cờ trong tay. Hàng ngàn lá cờ nhỏ hòa cùng lá cờ lớn, tạo nên một biển sắc đỏ vàng rực rỡ, như ngọn lửa lan tỏa trên khắp quảng trường. Và rồi, tiếng hát vang lên, không phải vài chục người, không phải vài trăm người, mà là cả quảng trường rộng lớn, hàng vạn con người cùng đồng thanh cất cao giọng. Âm thanh ấy vang dội, mạnh mẽ đến mức tôi cảm giác mặt đất cũng rung chuyển theo từng nhịp nhạc. Tôi đứng giữa họ, đôi mắt mở to, ngỡ như mình đang lạc vào một thước phim điện ảnh. Những giọng ca trong trẻo của trẻ nhỏ hòa cùng giọng trầm ấm của các bậc cha chú, kết thành một bản hợp xướng đầy uy nghi và thiêng liêng. Tôi cảm thấy da gà nổi lên khắp cơ thể. Trong khoảnh khắc ấy, tôi chợt nhận ra mình không còn chỉ đang quan sát nữa. Tôi bị cuốn vào dòng chảy âm nhạc và cảm xúc ấy. Tôi không hát theo, nhưng trong lòng tôi, từng câu từng chữ của bài ca như đang vang vọng, lay động tận sâu thẳm tâm hồn. Âm nhạc vẫn vang lên, mạnh mẽ và hùng tráng. Tôi cảm giác như cả cơ thể mình rung theo từng giai điệu. Da gà nổi khắp cánh tay, và tôi phải nắm chặt quai ba lô để giữ mình bình tĩnh. Tôi chưa bao giờ trải qua một sự đồng thanh nào mãnh liệt đến vậy. Ở những quốc gia khác, tôi từng thấy mọi người hát quốc ca, nhưng thường là những nhóm nhỏ cất tiếng, còn số đông thì chỉ lẩm nhẩm hoặc đứng im. Ở đây, mọi thứ khác hoàn toàn.
Tôi nghe rõ ràng giọng ca từ một cậu học sinh đứng gần, xen lẫn tiếng của một người phụ nữ trung niên và cả tiếng của những chàng trai trong hàng ngũ quân đội. Cả hòa vào nhau, vang lên như một lời khẳng định đầy sức mạnh, chúng tôi yêu đất nước này và chúng tôi tự hào về nó. Tôi bất giác thấy cổ họng mình nghẹn lại, tim đập nhanh hơn, ngực tôi như nặng trĩu nhưng cũng đầy ắp một cảm giác ấm áp lạ thường. Lần đầu tiên trong nhiều năm làm phóng viên, tôi cảm nhận rõ rệt sức mạnh của niềm tin tập thể. Khoảnh khắc đó, tôi buộc phải thừa nhận không có ống kính nào, không có ngòi bút nào đủ để ghi lại trọn vẹn thứ cảm xúc này. Cả những gì tôi có thể làm chỉ là đứng lặng yên, lắng nghe và để từng câu hát ngân vang chạm đến tận sâu trái tim mình. Giữa âm thanh hùng tráng của quốc ca, tôi quyết định không còn nhìn mọi thứ qua ống kính nữa. Tôi cất máy ảnh vào túi, rồi tự mình đưa mắt quan sát từng gương mặt quanh mình. Và chính lúc ấy, tôi như bước vào một thế giới khác, thế giới của những ánh mắt. Ngay bên cạnh tôi là một cụ già đã ngoài 70. Bà không hát được tròn vành rõ chữ, chỉ khe khẽ mấp máy môi, nhưng từng giọt nước mắt lăn dài trên gương mặt đã hằn sâu dấu vết thời gian. Đôi mắt bà nhòe đi, nhưng vẫn ánh lên niềm tự hào, như thể bà đang chứng kiến một giấc mơ mà cả đời mình chờ đợi. Xa hơn một chút, tôi thấy một cậu bé chừng 10 tuổi. Cậu đứng thẳng tắp, khuôn mặt đỏ bừng vì nắng, nhưng miệng vẫn ngân vang theo từng câu hát, đôi mắt ánh lên sự hồn nhiên xen lẫn một niềm tin rất trong sáng. Và khắp nơi, những nụ cười rạng rỡ nở ra. Có người vừa hát vừa lau giọt mồ hôi, nhưng đôi mắt thì sáng lên lấp lánh. Có cô gái trẻ khẽ ngẩng cao đầu, môi mím chặt để giữ cho giọng mình không run. Tôi nhìn thấy cả sự xúc động, cả niềm kiêu hãnh hiện rõ trên từng khuôn mặt. Khoảnh khắc ấy, tôi không còn chỉ nhìn thấy một đám đông. Tôi thấy từng con người, từng tâm hồn, nhưng lại đồng thời nhận ra rằng tất cả họ đang cùng nhau hòa thành một bản nhạc lớn, nơi mỗi giọng hát, mỗi ánh mắt đều góp phần tạo nên sức mạnh của cộng đồng. Và tôi, một người lạ, đứng trong dòng người ấy, bỗng cảm giác như chính mình cũng đang được chia sẻ niềm hạnh phúc và niềm tự hào ấy. Tôi thấy mình nhỏ bé, nhưng cũng thật may mắn khi được có mặt tại đây, trong ngày lịch sử của họ. Giữa âm nhạc hùng tráng, tôi bắt đầu để ý đến một điều khác, tất cả những người xung quanh, dù khác nhau về tuổi tác, nghề nghiệp hay xuất thân, đều như đang cùng hòa chung vào một nhịp điệu vô hình. Một nhóm sinh viên trẻ khoác vai nhau, giọng hát vang lên trong trẻo, như xé tan mọi ồn ào thường ngày. Bên cạnh họ, một người phụ nữ công nhân mặc bộ đồng phục đã bạc màu, nhưng vẫn nở nụ cười đầy tự hào khi lá cờ lớn tung bay. Xa xa, những em bé thì ríu rít, hồn nhiên hát theo cha mẹ, giọng non nớt nhưng lại vang lên trong trẻo đến lạ thường. Và đâu đó, tôi bắt gặp ánh mắt một cụ ông ngấn nước, nhưng trong sự rơi lệ ấy lại chứa đựng một niềm hạnh phúc sâu xa. Cả như những mảnh ghép hòa lại thành một bản hòa ca khổng lồ. Không có sự phân biệt giàu nghèo, không có khoảng cách giữa tầng lớp, không có sự cách xa giữa quân và dân. Chỉ có một tình yêu duy nhất đang tràn ngập khắp nơi, tình yêu với Tổ quốc. Tôi nhìn quanh, trái tim mình đập nhanh hơn. Tiếng hát dồn dập, lá cờ đỏ rực rỡ tung bay, ánh sáng mặt trời tràn ngập không gian. Trong giây phút ấy, tôi bỗng có một cảm nhận rõ ràng, như nghe thấy tiếng nhịp tim chung của hàng vạn con người quanh mình. Tôi thì thầm trong lòng, đúng vậy, cả dân tộc này như một trái tim chung, cùng nhau đập, cùng nhau hít thở, cùng nhau tự hào về đất nước của họ. Và khoảnh khắc ấy, tôi không chỉ ngỡ ngàng nữa, mà thực sự xúc động. Tôi chưa từng được chứng kiến một sự đoàn kết nào đẹp đến thế. Nó khiến tôi tin rằng chính tình yêu nước và sự gắn bó giữa con người với con người mới là sức mạnh lớn nhất để một dân tộc vươn lên và tồn tại. Khi tiếng hát lắng dần, tôi vẫn còn đứng lặng như vừa tỉnh dậy sau một giấc mơ dài. Giữa khoảnh khắc ấy, tôi bỗng thấy trong lòng mình trào dâng một nỗi xấu hổ. Bởi trước khi đến đây, tôi đã mang theo quá nhiều định kiến. Ở đất nước tôi, người ta thường kể rằng Việt Nam vẫn còn nghèo nàn, vẫn còn chậm phát triển, rằng người dân không hài lòng với cuộc sống và chính quyền. Tôi cũng từng tin như thế. Thậm chí, trên chuyến bay đến đây, tôi đã tự chuẩn bị sẵn vài câu chữ quen thuộc, nghĩ rằng chỉ cần viết lại vài lời sáo rỗng là xong một phóng sự. Nhưng những gì tận mắt nhìn thấy hôm nay đã phá vỡ hoàn toàn những suy nghĩ ấy. Làm sao một dân tộc bất mãn có thể cùng nhau đứng chật kín quảng trường từ sớm, ánh mắt ai cũng tràn đầy hạnh phúc và tự hào như vậy? Làm sao một đất nước lạc hậu có thể tổ chức một buổi lễ trang trọng, kỷ luật nhưng vẫn tràn ngập sự ấm áp và nhân văn đến thế? Tôi thấy mình thật sai.
sai vì đã vội vàng đánh giá một đất nước khi chưa từng chạm chân đến, sai vì để cho những lời kể một chiều che mờ tầm mắt mình. Và giờ đây, đứng giữa Hà Nội sáng ngày mùng 2 tháng 9, tôi chỉ có thể thừa nhận mọi định kiến tôi từng mang theo đã tan biến, chỉ còn lại sự ngỡ ngàng và kính phục. Sau khi những giai điệu hùng tráng lắng xuống, tôi vẫn đứng yên để mặc cho tiếng hò reo, tiếng vỗ tay của hàng vạn người vang vọng trong lồng ngực. Và chính lúc đó, tôi bắt đầu nhìn thấy những điều mà trước nay mình chưa bao giờ thật sự để ý. Hà Nội hiện ra không phải là một thành phố nghèo nàn như tôi từng tưởng tượng. Giữa quảng trường, những công trình mới cao tầng vươn lên, xen kẽ với những mái nhà cổ kính, tạo nên sự hòa quyện giữa truyền thống và hiện đại. Những con đường thẳng tắp, những hàng cây được chăm chút cẩn thận, những tòa nhà sáng bóng trong nắng sớm, tất cả cho tôi thấy một đất nước đang thay đổi từng ngày, đang vươn mình mạnh mẽ. Thế nhưng, có một điều còn khiến tôi ấn tượng hơn cả. Đó không chỉ là sự phát triển vật chất, mà là một sự giàu có khác, giàu niềm tin, giàu tình thương, giàu sự gắn bó. Tôi nhận ra rằng, người dân ở đây không đứng chật kín quảng trường chỉ vì tò mò, cũng chẳng phải vì họ bị ép buộc. Họ đến bằng chính trái tim, bằng lòng tự nguyện, bằng tình yêu sâu sắc dành cho quê hương và niềm tin vào những người đang lãnh đạo họ. Tôi nhớ lại ánh mắt của người lính trẻ khi nhìn đứa bé gái, nhớ lại cái gật đầu của cụ già khi cất tiếng hát. Những khoảnh khắc ấy, cộng với khung cảnh tráng lệ trước mắt, đã khắc sâu trong tôi một kết luận không thể chối cãi: Việt Nam không hề nghèo nàn, cũng không hề lạc hậu. Đất nước này đang đi lên, và quan trọng hơn cả, họ đang đi lên trong sự đồng hành, trong niềm tin vào nhau. Lần đầu tiên, tôi cảm thấy rõ ràng, sự phát triển thật sự không chỉ nằm ở những tòa nhà cao tầng hay con đường rộng mở, mà còn nằm ở tình cảm của người dân dành cho đất nước mình. Và Việt Nam, trong mắt tôi, chính là một minh chứng sống động cho điều đó. Đứng giữa quảng trường Ba Đình, tôi bỗng nhớ đến quyển sổ tay đang nằm trong túi xách. Những dòng chữ tôi đã ghi trước đó, nào là sự kiện trang trọng, quy mô vừa phải, nào là người dân tham dự theo thói quen, giờ đây bỗng trở nên lạc lõng, thậm chí buồn cười. Tôi mở sổ ra, nhìn những hàng chữ ngay ngắn mà thấy má mình nóng bừng. Tôi đã chuẩn bị sẵn cả những câu chữ khô khan để đưa tin, nhưng tất cả đều sai. Không có một lời nào trong đó đủ để nói lên những gì tôi vừa trải qua. Ngay lúc ấy, tôi tự nhủ mình phải viết lại. Lần này, mình sẽ viết một bài báo chân thực nhất về Việt Nam. Không tô vẽ, không bóp méo, cũng không theo bất kỳ khuôn mẫu nào. Chỉ có sự thật mà tôi đã thấy, những cảm xúc mà tôi đã cảm nhận. Người dân Trung Quốc cần biết Việt Nam thật sự như thế nào, chứ không phải qua lăng kính méo mó của định kiến. Đó không chỉ là một quyết định nghề nghiệp. Với tôi, nó giống như một lời hứa dành cho chính mình, và cũng dành cho những con người đã khiến trái tim tôi xúc động đến rơi nước mắt sáng hôm ấy. Ngồi xuống một bậc thềm nơi rìa quảng trường, tôi mở lại chiếc máy ảnh. Hàng loạt bức ảnh vừa chụp hiện ra trước mắt, những gương mặt rạng rỡ, những cánh tay giơ cao, và cả những khoảnh khắc đời thường nhưng chan chứa yêu thương. Tôi lật từng tấm hình, rồi bất giác mỉm cười. Không biết từ khi nào, tôi không còn cảm giác mình là một người ngoài quan sát nữa. Dường như trong khoảnh khắc nào đó, tôi đã hòa vào biển người, đã cùng họ cảm nhận sự thiêng liêng của ngày lễ này. Tôi tự hỏi, tại sao trái tim mình lại run rẩy đến thế? Có lẽ vì lần đầu tiên tôi thấy một dân tộc mà ở đó, tình yêu nước không phải khẩu hiệu treo trên cao, mà hiện diện trong từng cái nhìn, từng cái chạm tay, từng nụ cười. Và không hiểu từ lúc nào, tôi đã thấy mình có một tình cảm thật đặc biệt với mảnh đất này, một tình cảm vừa mới mẻ, vừa thân quen, như thể tôi đã tìm thấy một phần của chính mình ở nơi xa xôi này. Khi rời khỏi quảng trường, bước chân tôi như vẫn còn nghe tiếng nhạc quốc ca vang vọng trong lòng. Tôi ngẩng nhìn bầu trời Hà Nội, nơi lá cờ lớn vẫn căng tràn trong gió, và bất giác mỉm cười. Tôi thầm nghĩ, chính tình yêu nước và sự gắn bó giữa chính quyền với nhân dân đã làm nên một Việt Nam đặc biệt đến vậy. Một sức mạnh vô hình nhưng bền bỉ, đưa họ vượt qua bao gian khổ, và chắc chắn sẽ còn đưa họ tiến xa hơn trong tương lai. Khi rời đi, tôi không chỉ mang theo những thước phim, những bức ảnh, mà còn mang theo một bài học cho riêng mình. Đừng bao giờ đánh giá một dân tộc qua những gì mình nghe, hãy đến và cảm nhận bằng cả trái tim. Và với tôi, tình cảm dành cho Việt Nam giờ đã trở thành một phần ký ức mà có lẽ suốt đời này tôi sẽ không bao giờ quên. Ngày hôm đó,
tôi đã học được một điều quan trọng, sức mạnh thật sự của một dân tộc không nằm ở sự giàu có vật chất hay những công trình vĩ đại, mà nằm trong tình yêu nước và sự đoàn kết của mỗi con người. Việt Nam đã cho tôi một bài học và cũng để lại trong tôi một tình cảm thật đặc biệt. Còn bạn thì sao? Sau khi nghe câu chuyện này, bạn nghĩ điều gì đã làm nên sức mạnh trường tồn của dân tộc Việt Nam? Hãy chia sẻ cảm nhận của bạn dưới phần bình luận nhé! Và đừng quên nhấn đăng ký kênh Kể Chuyện Xuyên Việt để không bỏ lỡ những câu chuyện đầy cảm hứng tiếp theo.